Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Lâu lắm rồi mình mới quay lại một món mặn. Hôm nay Phương hướng dẫn các bạn làm một cái món tuổi thơ của mình. Ngày xưa ở Việt Nam thì mình ở cái khu quận 11, khu người Hoa, thì ăn cái món này rất là thường xuyên vào buổi sáng nữa. Ngoài ra trong video Phương hướng dẫn các bạn cách làm dưa chua. Món này nhìn dễ chứ mà để cho dưa chua trắng giòn và không bị xỉn màu thì cũng có một số bí quyết nha. Thật ra là có rất là nhiều cách làm cũng như cách pha bột. Các bạn cứ thử công thức này của Phương xem sao. Mình thì rất là tự tin để chia sẻ đến với các bạn. Mình sẽ có pha 3 loại bột vào trong đây. Mình dùng tinh bột gạo hiệu Vĩnh Thuận. Nguyên một gói này là 400g. Đúng kiểu mà bánh bột chiên của người Hoa thì sẽ phải có bột tàng mì nha. Mình dùng 80g. Ngoài ra còn có 40g bột bắp. Nhưng 2/4 bột này mình để riêng cho vào sau. Bây giờ mình sẽ pha lượng chất lỏng Phương dùng là 1 muỗng cà phê muối và nửa muỗng canh hạt nêm. Nước sôi ủng ục nha các bạn, mình sẽ dùng làm 1 lít. Nước không sôi mà chỉ ấm ấm, nhiệt độ khoảng 70-80 là bột nó sẽ bị chảy, bị vữa đối với những cái dòng bột mà không gluten. Các bạn lưu ý nha. Mình đừng có đổ từ từ, bạn đổ cùng một lúc luôn và mình để cho bột ngấm khoảng chừng 1 phút. Và mình mới để cái tốc độ máy nhồi đi từ số thấp nha. Tại vì nước đang rất là sôi, bạn cẩn thận để không bị phỏng. Sau khi thấy bột đã không còn lợn cợn hỗn hợp nó sánh mịn thì mình mới cho 80g bột tàng mì và 40g bột bắp vào đây. Bột tàng mì là loại bột mà đã bỏ hết gluten, chất đạm, sấy khô nghiền mịn. Các bạn đừng có nhầm lẫn với lại bột mì căn nha. Bột mì căn là lại ngược lại với bột tàng mì. Bột tàng mì còn được ứng dụng làm trong cái há cảo và để cho cái vỏ bánh nó có độ mềm nhưng mà dai và trong. Nhưng mà nó mềm theo cái kiểu mà mềm giòn đó các bạn, chứ không phải là mềm dẻo nha. Công thức này nếu mà bạn chỉ dùng bột gạo hay bột năng á, thì khi chiên bạn sẽ thấy là những cái viên bột nó gặp nóng nó lại dính lại với nhau. Bây giờ Phương cho thêm 1 muỗng canh dầu ăn, tiếp tục quết. Các bạn cứ quết đến khi nào mà hỗn hợp sánh mịn và nguội bớt là được. Khoảng chừng 10 phút thì mình có thể lấy ra và cho vào khuôn. Phương dùng hôm nay là cái khuôn mình hay nướng bánh mì sandwich. Các bạn dùng bất cứ khuôn nào ở nhà có cũng được. Mình có 3 cái lỗ ở dưới nên mình sẽ bọc lại bằng giấy bạc. Thật ra cái cách người Hoa làm cái phần bột này là họ sẽ hấp nén. Có nghĩa là cho một cái khuôn và đậy nắp lại nén thật là chặt và hấp trong thời gian khoảng 1,5 tiếng đến 2 tiếng. Và cái cục bột nó bự mà nó dày lắm các bạn. Còn làm ở nhà thì nếu các bạn muốn làm đầy nguyên cái khuôn này luôn thì mình có thể làm 1,5 công thức. Khuôn này thì mình không có cần thoa dầu, lát nữa bánh nguội nó sẽ tự rớt ra khỏi khuôn thôi. Nhưng bên trên bề mặt thì mình có thoa lớp dầu để cho được bóng bẩy. Nhà Phương lò nướng có chức năng hấp, mình sẽ hấp 1,5 tiếng nha. Nếu bạn đổ cái viên bột nó mỏng hơn thì bạn có thể hấp khoảng chừng 1 tiếng thôi. Nhưng mà cái loại bột này nếu mà lỡ mà hấp còn sống, lấy ra để nguội, phát hiện là nó còn sống, bạn cất ngược cho vô là nó sẽ không có chín nữa đâu. Cho nên là thà hấp lâu hơn một chút. Về cái phần dưa chua á, thì mình làm cái loại cho bột chiên mình sẽ cắt mỏng, mình không có cắt dày. Cắt dày như vậy là dành cho cơm tấm nè, hoặc là bánh mì thịt. Mình phải cắt mỏng sợi như vậy. Hôm nay mình dùng tổng cộng là trọng lượng sau khi đã bào là nửa ký. Bạn kết hợp củ cải trắng, củ cải đỏ gì tùy thích. 150g đường, nửa muỗng cà phê muối. Nước sẽ 1,5 lần lượng đường, tức là 225g. Khi nước vừa sôi, tắt bếp thì mình sẽ cho vào đây 150g giấm. Có nồng độ chua là 5%. Giấm sẽ bằng lượng đường nha. Hôm nay mình dùng giấm nho. Bạn dùng giấm táo hay là giấm gạo gì cũng được. Sau khi cho giấm vào thì cái nước này nó sẽ xuống khoảng 80 độ C. Các bạn đổ thẳng vào phần củ cải luôn. Đừng có lo là phần rau củ cải nó bị nhũng nha. Cách đây là cái cách giúp cho cải được giòn đó các bạn. Đó là bí quyết. Sau khi ngâm khoảng 15 phút mình chắc cái phần nước ra, mình nấu sôi lại một lần nữa. Đây là cái cách giúp cho dưa chua giữ được lâu mà nó vẫn giòn mà không có bị lên men mà kiểu thiêu thiêu các bạn, hoặc là cũng không có bị xỉn màu. Cái phần dưa chua này bây giờ mình cho vô một cái keo sạch, vài hạt tiêu. Cái phần nước sau khi mình đã nấu lần 2 á, bạn phải để thật là nguội mới châm vào. Đây là cái cách mà các bạn giữ lại dưỡng chất ở trong củ cải luôn. Một số cách đó là các bạn cho đường muối vào, vắt bỏ đi cái nước ngọt của củ cải và cà rốt đi, và sau đó mới nấu nước giấm đường châm vào.
Cách nấu dưa chua của Phương thì sẽ giữ lại dưỡng chất của củ cải và cà rốt mà không có bị hăng mùi. Nếu bạn không có cái nắp để đậy thì mình có thể đậy bằng giấy bạc nha. Mà sau khi hấp chín mình cứ để trong xửng, tháo giấy bạc ra để cho nó yên ở trong xửng khoảng chừng thêm 15-20 phút. Bây giờ bột nó đã nguội bớt thì mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm bọc lại, cho vào tủ lạnh. Cất tủ lạnh ít nhất khoảng 3 tiếng. Hoặc mình làm trước để qua đêm, sáng hôm sau dậy mình sẽ có một bữa ăn sáng tuyệt vời. Nước tương thì mình sẽ pha theo tỷ lệ là nước tương, đường, giấm tỷ lệ 1:1. Còn nước thì mình sẽ dùng 1.2. Phương dùng nước tương Maggi. Cái này thì nó mặn hơn cái loại của nước tương Việt Nam mình nha. Cục bột này mình đã để qua đêm. Bây giờ mình cắt thành những cái viên quân cờ để mình chiên. Thường thì mình chỉ nên cắt dày khoảng chừng 5-7mm thôi. Phương cắt cái kích thước này là kích thước mà ngày xưa mình hay ăn. Còn bây giờ về Việt Nam á, mình thấy hình như mọi người cắt cái viên bột chiên nó nhỏ hơn nhiều. Có nơi thì cắt giống như là cục xí ngầu nhỏ nhỏ vậy. Tùy sức ăn của các bạn, thường thì một phần sẽ có khoảng 200g bột thì mình sẽ làm được khoảng 7-8 phần ăn. Các bạn thấy từng viên bột nó có cái độ dai dẻo nhưng mà nó giòn chứ không phải là dẻo quẹo. Cái phần nước màu mà mình cho vào trước khi chiên á, các bạn có thể dùng nước màu dừa hoặc là hắc xì dầu. Nói chung là hai cái loại này thì cũng có nhược điểm ưu điểm. Cái thì mặn quá, còn cái thì dễ bị khét nếu mà các bạn cho lố. Cái Phương thích đó, thường mình dùng cái loại sweet soy sauce, có nghĩa là nước tương ngọt đó các bạn. Cái loại mà mình để pha hủ tiếu mì khô, nó có cái hương vị cũng rất là đặc trưng cho bột chiên. Bây giờ Phương phi chút xíu hành để mà lát mình rắc lên trên. Thường á, ở bên Đức mình có thể mua được những cái viên mỡ heo đúng theo cái kiểu mà truyền thống người Hoa ngày xưa, người ta thắng nước mỡ, phi hành và phi thêm cái tóp mỡ nữa. Phương là người rất thích ăn hành, món gì mình cũng cho rất là nhiều hành. Các bạn thấy Phương đổi cái chảo nè, đây là cái chảo không dính. Chảo hồi nãy thì nó hơi đẹp đẹp nhưng mà nó bị dính. Ở Việt Nam bây giờ mình thấy mọi người chiên rất là nhiều dầu, có thể là chiên ngập dầu luôn để cho nó giòn. Nhưng mà Phương thì chỉ thích cái độ xém xém cạnh chút xíu thôi, ở bên trong có độ mềm. Bột chiên thành công là khi các bạn chiên thấy những cái viên bột chiên nó không có dính lại với nhau. Sau khi mình chiên vàng mặt hai bên rồi thì mình mới cho trứng vào cuối cùng. Phương thì trong lúc chiên trứng mình có thêm mỡ hành, và trong lúc ăn thì mình có thêm mỡ hành bên trên nữa. Các bạn có thể dùng hành sống, nhưng mà dùng hành sống rắc trực tiếp lên trứng thì khi các bạn lực úp á, khả năng hành nó bị khét rất là cao. Cách ngâm dưa chua của Phương thì sau nửa tiếng mình có thể ăn được, để tủ lạnh cả tháng luôn vẫn không thiêu hay là xỉn màu. Hôm nay đáng tiếc là Phương không có đu đủ bào. Đu đủ bào bên Phương là xa xỉ nha, mua cũng hơi mắc. Phương thì có thói quen thường hay chấm khoảng chừng nửa dĩa, còn nửa dĩa thì mình mới chan cái nước vô cho nó ngấm. Mỗi kiểu có một cách ngon riêng. Thật ra cái cách làm bột chiên Phương cũng đã thử rất là nhiều cách. Có những cách trộn bột, rồi xên bột, rồi khuấy trùng bột, rồi lấy ra, rồi đeo găng tay vì bột rất là nóng, rồi nhồi bột cho dai, sau đó cho trở vào khuôn đem hấp. Phương cũng đã thử cái cách là mình cho phân nửa cái lượng nước khuấy trùng với bột tàng mì và bột bắp, phân nửa nước sôi mình cho vào nhồi với bột gạo. Cách này nhìn bột cũng rất là mịn, cũng hơi rườm rà, nhưng mà thành phẩm ăn thì cũng giống như cái cách ban đầu Phương hướng dẫn, cho nên là Phương đã loại bỏ cái cách này. Chỉ có một cái ưu điểm duy nhất, đó là khi các bạn hấp bột thì nó sẽ mau chín hơn, khoảng chừng 1 tiếng 15 phút. Nhược điểm là bột nó hơi đặc, khi cho vào khuôn thì có những cái lỗ khí, bột sẽ không được mịn, nhưng mà thành phẩm thì ăn thì vẫn giống như cái cách ban đầu Phương hướng dẫn. Nếu nhà bạn có máy nhồi bột và thấy cái cách của Phương thích hợp với bạn thì bạn có thể thử ha. Phương thấy cách này rất là nhanh, gọn, tiện, không cần phải xên bột. Khi nào cần mình lấy ra cắt viên mà mình chiên, còn không thì để tủ lạnh cũng được khoảng 3 ngày. Phương chúc các bạn làm thành công. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.